Hello, xin chào tất cả các bạn, lại là em đây. Nay em giao máy về cho cái dàn chân 70 về cho anh ở đây để làm dàn xới nha. Mọi người thấy không? Thấy rõ không? Cho em quay. Đây mọi người nhìn thấy rõ không? Đây em ra cái dàn chân 70 nha. Dàn chân máy 70 về để giao cho anh này để anh này làm dàn xới nha. Đây đang chuẩn bị xuống xe nha. Đây là chỉ là cái dàn chân của dàn máy 70 thôi. Mình về mình sẽ chế lên làm dàn xới nha. Đây là chân máy chuẩn bị xuống nha. Chắc nổi chắc chết. Nó còn chạy đủ dầu ở trong cái ống rồi. Cái mà sao mà cái kẹt kia này không lẽ điện không? Chứ Đây đang chạy xuống nha. Đang chạy cái dàn chân xuống. Giống như cái máy cắt của mình thôi, nhưng mà nó chỉ còn có dàn chân thôi nha mọi người. Tại vì cái này về để mình làm lại cái dàn chân dàn xới, mình sẽ xới đất nha. Động cơ rất là mạnh luôn. đâu cái ve thôi chứ mà chạy gì cái bom nào vậy? Đây đang giao máy rồi đang Chạy đằng nào đâu kìa. Chạy này lẻ chứ đâu. đây đang test thử cái dàn chân để giao cho cái anh đó để về làm dàn xới nha mọi người. Này đang kiểm tra máy nha. Dầu nó đổ ra ngoài hết trơn đó. Máy mạnh lắm. Má cho mọi chơi tháo thắng trời. Anh có đây nè, chỗ này nè. Giật lên hả chứ? Đâu có cần xài đâu, không có ăn đâu. Đạp đủ nó chạy hơn mạnh hơn cái vụ mà không lấy nó đó. Giờ cái này xài số không hả? Chơi đua xe tháo thắng. Chơi xe ác. Đây, đang kiểm tra nha.
Đang kiểm tra máy. Xỉ đâu ạ? Bây giờ rút ruột xỉ đâu rồi? Nãy nó ọc lên giờ nó không xì nữa. Cái này nó gì nó không qua nè. Phải là cha nội ơi. Trời nó ơi là trời. Cái ti. Xịt qua đây nè. Số người ta khô gan nữa. Lao kiếm mới giọng chết mà. Đây đang kiểm tra hộp số nha, Cái ti á. đang kiểm tra hộp số. Hai con như ti. Số độ mà ai nhầm số nó hú. Chịu nổi lộn nồi trên đó mà chạy đó. Thấy mấy chứ mới cắt nghe biết. Thôi xuống kẹt đi. Đoạn gì nữa. Quan trọng là động cơ thôi. Cơ được rồi ha. Động cơ đây nha. Quan trọng động cơ đi, còn bá đồ quỷ này đồ cũ phải chịu. Phải về sửa lại. Cái chuột chạy ra. Mình đang kiểm tra máy coi có im không nào mọi người. Đây coi đầu máy đây. Mọi thứ đều đẹp. Nói chung mình mua đồ cũ rồi, nói chung cũng có nhiều cái mà quan trọng chỉ là một số động cơ thôi. Cái nói chung cái sàn sườn hơi bị xét nha. Cái sườn hơi bị xét về ra mình mài ra hết rồi mình sơn lại nha. Cho mới đẹp mới luôn hoàn toàn. Đây. Anh em đang kiểm tra động cơ máy rồi kiểm tra đầy đủ hết. Đây. Máy thì làm lên dàn xới là ngon lành luôn nha. Này đang thử cái nước máy nha, coi còn im không. Đây, người đang kiểm tra máy. Chui xuống lường cái đây mình coi cái cặt tè thôi, có mẫu không? Danh là danh. Dạ. Con té hả? Này bánh lăng. Dây xích. Mấy ngóc cặt tè 6 mấy ngóc cái chục con dưới đó. Cũng gọn với cửa là cha máy. Quan trọng cái đầu máy. Trọng đầu máy. Này là cái đèn cầm trên tay á. Máy không 5-6 triệu đó. Alo. Sao rồi? Nghe anh. Bư ra cây nó có dấu đâu à? Chắc nó nói nó bảo đảm chứ không sao đâu. Không có dấu hả? Dấu nhìn biết liền. Nó bởi cái sơn cho nào, pháo nó bởi sơn. Cỡ nào cũng vậy. Không lẽ nó bằng máy mà máy ngóc trên. Một hồi nãy giờ Cái bung mà. Lẽ mà thằng nào tiêm sánh cho nó mặn quá. Vậy không, nó mở quả này. Có một cái rửa sạch mặn rửa sang lại á. sơn lại nhưng chứng nhưng mà nhìn cũng biết hết à. Này đâu phải dễ mà sơn lại mà nhìn không thấy đâu. Dạ. Việt Nam mình phải sơn phải dưới ngoài. Sơn không tì vết hả? Này đang kiểm tra cô đoạn kiểm tra máy móc đàng hoàng nha mọi người. Đang kiểm tra cái đầu máy.
ốc heo rồi cũng đâu có đụng đậy. Cái này đem lên làm cái dàn xới là ok rồi. Cũng gian miệng gian trắng mà. Nghe hấp láp á hả? Nó còn thiết mà. Con thiết mà nó xăm luôn. Nó hơi trắng trắng. Mua lên cho anh coi nè. Chạy gần quá. Nó tới chút xíu rồi đó trống nè. Mày dở cầu lên đi ơi. đuổi nha. Xe tải lên tới. Ở ngoài sau có một chiếc xe tải nên bây giờ mình phải dời. Chạy né vô trong. Né vô trong cái xe tải chạy qua nè. Động cơ nghe tiếng mạnh luôn không luôn. Chạy ngon lành luôn. Đây máy móc xong xuôi, kiểm tra xong rồi, bây giờ là đang công đoạn đếm tiền coi đầy đủ chưa nha mọi người. Đây. Không có máy rồi. Không còn thiếu tiền đâu, máy nhấc cơm sao đâu. Có thằng ở nhà, có thằng này đi đó. Con bồ này mà nói nhiều khi nhiệm tin hơn. Đây nha mọi người. Máy em đã bàn giao rồi, đây là số tiền mà bán máy được nha. Rồi 500 thẻ đó. Mai khác. Rồi đây đếm tiền cũng đã xong đầy đủ rồi mọi người. 8 mấy triệu ta nãy. Nay em đã bàn giao máy xong rồi nha, đây chuẩn bị đi xuống kẹp để đi về nhà nha mọi người.
máy đã xuống chẹt rồi nha. Nó cắt quá. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn mọi người đã nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho em nha. Rồi em xin kết thúc video tại đây.